Trở lại câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong cách đây 3 năm, những chi tiết trong quá khứ khá xót xa. 3 năm sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong lại một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý, với những chi tiết trong quá khứ được khơi lại và lý do chia tay đầy xót xa. Mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong từ khi yêu nhau trên phim trường đến khi chia tay bắt nguồn từ sự xung đột tính cách giữa một người phụ nữ độc lập và một người thừa kế giàu có. Cô ấy chiến đấu cho sự nghiệp, trong khi anh ấy khao khát sự bầu bạn dịu dàng. Giờ đây, Triệu Lệ Dĩnh đã giành được 2 giải nữ diễn viên xuất sắc nhất và chuyển sang ngành công nghiệp điện ảnh, trong khi Phong Thiếu Phong lại vướng vào tranh cãi về việc thay đổi bạn gái khi đang quay phim. Câu nói của Dương Mịch, ngay cả tình yêu sâu đậm nhất cuối cùng cũng sẽ dẫn đến cùng một đích đến, hé lộ sự thật về hôn nhân trong ngành giải trí. Thật bất ngờ, 3 năm sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong lại trở thành tâm điểm chú ý vì điều này. Sau khi đọc xong, người ta chỉ có thể thở dài rằng Dương Mịch quả thực rất thông minh. Mới đây, các tay săn ảnh đã chụp được hình ảnh Phong Thiếu Phong cùng bạn gái mới nắm tay nhau trên đường phố, trông rất tình tứ. Khi thấy tin này, cư dân mạng khá bức xúc, tại sao Phong lại đi theo vết xe đổ của Hoang Xeo Minh tìm bạn gái với gương mặt sống ảo. Tuy nhiên, người phụ nữ bị paparazzi chụp ảnh, được cho là bạn gái mới, đã nhanh chóng phủ nhận mình là người trong ảnh. Mặc dù người phụ nữ này phủ nhận, nhưng dường như ông Phong đã có bạn gái mới, dù danh tính của cô ấy vẫn chưa được tiết lộ. Sau khi chứng kiến vụ việc này, mọi người không khỏi thở dài, tự hỏi tại sao các nam nghệ sĩ trung niên gần đây đều bị ám ảnh bởi gương mặt sống ảo. Thậm chí có người còn nói đùa rằng đã có một lớp đào tạo người nổi tiếng mới được mở ra. Mối quan hệ mới của ông Phong đã ảnh hưởng đáng kể đến vợ cũ của ông. Kể từ khi những bức ảnh ông và bạn gái đi trên đường phố lan truyền, Chao Lia Hinh nhanh chóng trở thành tâm điểm bàn tán. Một số người cho rằng ông Phong lẽ ra đã tìm được người yêu từ lâu rồi, vì vợ cũ của ông gặp gỡ vài người đàn ông. Tin tức này khiến mọi người hoang mang. Mấy năm gần đây Triệu Lệ Dĩnh bận rộn với công việc, hiếm khi tham dự sự kiện, vậy cô ấy lấy đâu ra thời gian hẹn hò, huống chi là hẹn hò với nhiều người. Điều này nghe có vẻ như đang tung tin đồn, mãi đến khi thấy cả hai người trở thành chủ đề bàn tán trên mạng xã hội, tôi mới nhận ra việc họ ly hôn là điều không thể tránh khỏi. Thông báo kết hôn đột ngột của cô Triệu và anh Phong là một bất ngờ hoàn toàn. Không ai ngờ rằng hai người dường như không hợp nhau lại có thể kết hôn. Ban đầu, nhiều người hâm mộ tỏ ra hoài nghi, nhưng sau đó khi phát hiện ra họ nảy sinh tình cảm với nhau trong quá trình quay phim, mọi người dần chấp nhận sự thật. Năm 2016, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Phong cùng đóng trong phim Sao Tôn Ngộ không 3 sao. Tháng 9 năm 2017, tin tức lan truyền trên mạng rằng Triệu Lệ Dĩnh đã qua đêm tại nhà Phong Phong. Trước đó, họ từng được nhìn thấy cùng nhau vào một khách sạn với trang phục Ton Su Ton, càng làm dấy lên suy đoán rằng họ đang hẹn hò. Sau đó, cả hai lại hợp tác trong phim Sao Mộng Lan Sao. Các phương tiện truyền thông đưa tin hai người đang đi cạnh nhau trong trang phục diễn trên phim trường một cảnh quay đêm. Vừa đi vừa trò chuyện thì cô Triệu đột nhiên khoác tay ông Phong. Điều này càng khiến nhiều người tin rằng họ thực sự đang hẹn hò. Sau đó, cả hai chính thức công khai mối quan hệ. Cư dân mạng đã xem lại những tương tác trước đây của họ và tìm thấy nhiều manh mối. Sau khi kết hôn, họ thỉnh thoảng thể hiện tình cảm nơi công cộng khiến người xem cảm thấy ngọt ngào. Có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh khá hạnh phúc trong cuộc hôn nhân này, nhưng không ngờ khoảng cách giữa họ lại ngày càng lớn sau khi có con. Phong Phong từng nói trong một cuộc phỏng vấn rằng anh cảm thấy không cảm nhận được tình yêu của vợ, thậm chí còn cảm thấy vợ mình kết hôn với anh chỉ để hoàn thành thủ tục. Trong suốt mối quan hệ, họ chưa từng tổ chức lễ cưới hay chụp ảnh đôi, khiến mọi người tin rằng họ không thân mật như những cặp vợ chồng điển hình. Tình trạng này bị ảnh hưởng bởi một số yếu tố. Thứ nhất, đó là sự khác biệt về tính cách và ảnh hưởng từ cách nuôi dạy của họ. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ nông thôn và cô đạt được thành công hiện tại nhờ nhiều năm nỗ lực không ngừng. Cô độc lập, kiên cường, có chính kiến riêng, kế hoạch và mục tiêu rõ ràng trong sự nghiệp. Quá trình trưởng thành như vậy đã tôi luyện cô trở nên mạnh mẽ và quen với việc tự mình giải quyết vấn đề. Phong Thượng Phong xuất thân từ gia đình giàu có, được hưởng cuộc sống sung túc từ nhỏ và được giáo dục tốt. Anh lớn lên trong môi trường nghệ thuật. Về tính cách, anh khá ôn hòa và có xu hướng thận trọng, hòa giải khi giải quyết vấn đề. Hai người có tính cách và xuất thân khác nhau, dẫn đến quan điểm khác nhau về cuộc sống và lựa chọn công việc, tiềm ẩn nguy cơ bất đồng và tranh cãi trong hôn nhân. Thứ hai là mâu thuẫn giữa công việc và cuộc sống gia đình. Triệu Lệ Dĩnh được biết đến là người nghiện công việc trong ngành giải trí. Cô cực kỳ tận tâm với sự nghiệp, gần như năm nào cũng ra mắt tác phẩm mới. Sau khi kết hôn và sinh con, cô nhanh chóng quay trở lại làm việc và sự nghiệp của cô rất thành công. Tuy nhiên, sau khi kết hôn, Phong dường như tập trung nhiều hơn vào gia đình. Sự khác biệt trong sự nghiệp có thể dẫn đến những bất đồng quan điểm giữa hai người về việc chia sẻ trách nhiệm gia đình và lên kế hoạch cho tương lai. Nếu tình trạng này tiếp diễn, nó có thể ảnh hưởng đến mối quan hệ hôn nhân. Cô Chao lý trí hơn trong cách tiếp cận các mối quan hệ. Cô ấy coi trọng cảm xúc và sự phát triển của bản thân.
Theo quan điểm của cô, hôn nhân không phải là tất cả trong cuộc sống, và nếu có vấn đề phát sinh trong hôn nhân, cô ấy sẽ dứt khoát chấm dứt mối quan hệ. Phân có thể có những kỳ vọng riêng về hôn nhân, về mặt tình cảm, anh ấy có thể muốn người bạn đời dành nhiều thời gian hơn cho mình và hỗ trợ anh ấy nhiều hơn. Sự khác biệt về giá trị tình cảm này đã khiến họ khó duy trì cuộc hôn nhân. Đây chỉ là những suy đoán và phân tích, chỉ có những người liên quan mới thực sự biết lý do thực sự. Dù sao đi nữa, việc ly hôn là quyết định của riêng họ. Chúng ta nên tôn trọng sự lựa chọn của họ và chúc cả hai hạnh phúc trong tương lai. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của họ bắt đầu rẽ nhánh. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Chao thăng tiến vượt bậc. Năm đó, cô ấy gần như xuất hiện khắp mọi nơi trong ngành giải trí, nhận được vô số giải thưởng và trở thành một người chiến thắng lớn. Những màn trình diễn xuất sắc của cô trong phim điện ảnh và truyền hình đã mang về cho cô nhiều giải thưởng quan trọng, chẳng hạn như giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Kim Ưng Phi Thiên, giúp cô trở thành một nữ diễn viên đoạt giải kép. Những giải thưởng này không chỉ công nhận tài năng diễn xuất của cô mà còn chứng minh sự chuyển đổi nghề nghiệp thành công sau khi ly hôn. Cô không còn chỉ tập trung vào phim truyền hình mà bắt đầu lấn sân sang ngành điện ảnh. Cho dù đó là những bộ phim cô hợp tác với Trương Nghệ Mưu hay những bộ phim nghệ thuật do chính cô đóng vai chính, tất cả đều nhận được phản hồi tích cực cả trong nước và quốc tế. Cô thường xuyên xuất hiện tại các sự kiện thời trang khác nhau, hợp tác với các thương hiệu lớn, thể hiện khả năng kinh doanh xuất sắc và sức hút thời trang của mình. Mặc dù lịch trình làm việc bận rộn, Triệu Lệ Dĩnh vẫn dành thời gian cho con trai trong những lúc rảnh rỗi. Cô hiểu sâu sắc tầm quan trọng của gia đình và luôn cố gắng cân bằng giữa công việc và gia đình. Nhìn vào sự nghiệp của chồng cũ cô ấy, dường như đã có phần sa sút, và trong một thời gian dài, anh ấy gần như biến mất khỏi làng giải trí Trung Quốc. Tuy nhiên, gần đây anh ấy đã phát hành những tác phẩm mới, có thể coi là một thành công. Nhiều khán giả đã nhận xét rằng họ luôn nhớ anh ấy thay đổi bạn gái mỗi khi đóng phim truyền hình mới. Anh ấy quả thực đã có mối quan hệ với nhiều nữ nghệ sĩ nổi tiếng trong làng giải trí Trung Quốc, nhưng tất cả đều kết thúc bằng chia tay. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong, việc lựa chọn con đường riêng trong cuộc sống quả thực là lựa chọn tốt nhất. Khác biệt về tính cách và giá trị, Phùng Thiệu Phong từng công khai nói rằng điều thu hút anh nhất ở Triệu Lệ Dĩnh là sự phóng khoáng, ngây thơ và hoạt bát. Nhưng những đặc điểm này cũng có thể dẫn đến mâu thuẫn về việc phân chia trách nhiệm gia đình. Ví dụ, Triệu Lệ Dĩnh là người đặt sự nghiệp lên hàng đầu và nhanh chóng trở lại làm việc sau khi sinh con, trong khi Phùng Thiệu Phong lại ưa thích mô hình gia đình truyền thống hơn. Những khác biệt này có thể đã tích lũy dần thành những mâu thuẫn không thể hòa giải. Tin đồn về nền tảng tình cảm yếu kém, hai người gặp nhau khi cùng làm việc trong bộ phim Sao Tôn Ngộ Không 3, nhưng cái kết của bộ phim, nơi họ yêu nhau nhưng chia tay, đã được một số cư dân mạng cho là phản ánh hiện thực. Hơn nữa, việc hẹn hò và kết hôn kín đáo, thiếu sự tương tác công khai đã làm dấy lên những câu hỏi về sự ổn định của mối quan hệ của họ. Những tin đồn thường xuyên về bất hòa trong hôn nhân đã báo trước sự kết thúc. Trong suốt cuộc hôn nhân, cặp đôi phải đối mặt với nhiều tin đồn về việc ly hôn sắp xảy ra. Mặc dù cả hai bên đều không trực tiếp lên tiếng về những tin đồn này, nhưng những lời đồn đoán liên tục đã làm dấy lên nghi ngờ trong dư luận về sự bền vững của mối quan hệ của họ. Ví dụ, cư dân mạng đã chỉ ra những chi tiết như việc ít xuất hiện cùng nhau trước công chúng và tương tác ngày càng lạnh nhạt trên mạng xã hội, cho rằng đây là dấu hiệu của mối quan hệ căng thẳng. Thông báo ly hôn và những hành động tiếp theo. Vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cặp đôi chính thức tuyên bố ly hôn, cho biết họ sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái. Vâng, sau Vâng đăng trên Weibo, quá khứ tốt đẹp, mong tương lai sẽ tốt đẹp hơn. Triệu Lệ Dĩnh không phản hồi riêng, nhưng công ty quản lý của cô đã đưa ra một tuyên bố nhấn mạnh sự chia ly trong hòa bình. Cách tiếp cận kiềm chế này thể hiện thái độ lý trí của cả hai bên đối với việc kết thúc hôn nhân, càng chứng tỏ rằng ly hôn là kết quả của những mâu thuẫn tích lũy chứ không phải là một sự bốc đồng đột ngột. Việc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong không phải là không có dấu hiệu báo trước. Những tranh cãi xung quanh việc họ không bao giờ tổ chức lễ cưới, sự khác biệt về quan điểm hôn nhân, những tin đồn thường xuyên về bất hòa trong hôn nhân, và cuối cùng là sự chia ly trong hòa bình với lý do dành quá ít thời gian cho nhau, tất cả đều cho thấy những vấn đề tiềm ẩn trong cuộc hôn nhân của họ. Việc họ lựa chọn chấm dứt mối quan hệ trước khi con họ tròn 2 tuổi, dù đáng tiếc, cũng phản ánh sự chấp nhận thực tế một cách hợp lý. Sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh, từ cô gái quê đến nữ hoàng sao hàng đầu, tại sao sự nghiệp của cô lại vượt qua Phùng Thiệu Phong? Cô chưa bao giờ thực sự nghĩ mình sẽ trở thành diễn viên, một sự tương phản rõ rệt với những thành tựu sau này. Đúng vậy, việc cô tham gia chương trình tìm kiếm tài năng, ngôi sao, là do tình cờ, dẫn đến việc cô ký hợp đồng với một công ty và bắt đầu sự nghiệp diễn xuất. Ban đầu, cô đóng các vai phụ như người hầu gái cho đến khi xuất hiện trong Huyền thoại Lỗ Chân, bộ phim mang lại cho cô sự công nhận rộng rãi và đưa cô lên đỉnh cao danh vọng quốc gia. Tại sao bạn nghĩ cô ấy có thể leo lên vị trí cao như vậy trong ngành giải trí cạnh tranh khốc liệt, cuối cùng trở thành nữ hoàng rating? Đó là nhờ cô ấy không được đào tạo bài bản,
không có mối quan hệ và tự mình gây dựng nguồn lực từng chút một thông qua sự chăm chỉ. Cô ấy chuẩn bị tỉ mỉ cho từng vai diễn, nghiên cứu và thậm chí học cả cảnh kết hôn. Cô ấy vô cùng tận tâm, và sau đó, anh ấy liên tục thử thách bản thân, đóng nhiều vai khác nhau để tác phẩm của mình tự nói lên tất cả. Anh ấy cũng luôn kiên quyết chọn kịch bản và diễn xuất một cách chân thực, không màu mè. Chính nhờ sự chuyên nghiệp và kiên trì này mà anh ấy đã dần đạt được vị trí như ngày hôm nay. Theo bạn, điều đáng ngưỡng mộ nhất ở Triệu Lệ Dĩnh là gì? Tôi nghĩ cô ấy là một cô gái xuất thân từ nông thôn, tốt nghiệp trường dạy nghề và nhờ sự nỗ lực của bản thân, cô ấy đã trở thành một ngôi sao hàng đầu trong ngành điện ảnh và truyền hình. Hơn nữa, cô ấy luôn kiên định với lựa chọn và nhịp độ của riêng mình. Cho dù gặp phải dông bão nào, cô ấy cũng tự tạo dựng tương lai cho mình. Cô ấy là hình mẫu cho rất nhiều phụ nữ. Được rồi, chúng ta hãy dừng lại ở đây về sự trở lại sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Hãy nghỉ giải lao và quay lại sau. Tiếp theo, chúng ta hãy nói về những thăng trầm trong chuyện tình cảm của cô ấy. Chúng ta sẽ tập trung vào cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong. Theo bạn, điểm độc đáo trong cuộc hôn nhân của họ là gì? Thực ra họ gặp nhau khi cùng đóng phim, rồi nhanh chóng kết hôn và có con. Nhưng cuộc hôn nhân này không có nhiều sự chuẩn bị, nó diễn ra rất đột ngột, như thể như chuyện xảy ra chỉ sau một đêm. Đúng vậy, cả hai đều rất coi trọng sự nghiệp, trong khi một người lại hướng về gia đình hơn. Lối sống của họ hoàn toàn khác biệt, cộng thêm áp lực từ bên ngoài và trách nhiệm gia đình, cuộc hôn nhân của họ khá ngắn ngủi, điều này khá đáng tiếc. Bạn nghĩ đâu là những lý do bên ngoài dẫn đến sự đổ vỡ hôn nhân của họ? Thực ra, cuộc hôn nhân của họ không được đánh giá cao ngay từ đầu vì danh tính, địa vị và lối sống của họ quá khác biệt. Thêm vào đó, truyền thông liên tục tập trung vào đời tư của họ, gây ra rất nhiều áp lực cho họ. Một số cư dân mạng luôn so sánh sự nghiệp và mối quan hệ của họ, thậm chí có người còn nói rằng Triệu Lệ Dĩnh đã lợi dụng Phong Thiếu Phong để thăng tiến. Những lời chỉ trích từ bên ngoài này không bao giờ dừng lại, đó có thể là một lý do khiến cuộc hôn nhân của họ không thể tiếp tục. Chúng ta đã nói về rất nhiều thăng trầm trong mối quan hệ, cảm giác như quá nhiều thông tin rồi. Hãy nghỉ ngơi một chút, uống nước và tiếp tục sau nhé. Bạn nghĩ Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi đáng kể sau khi trải qua cuộc khủng hoảng tình cảm này không? Tôi nghĩ cô ấy đã tập trung hơn vào công việc và tự tin hơn. Cô ấy đáp trả mọi nghi ngờ bằng tài năng của mình mỗi khi có phim mới ra mắt. Cô ấy để công việc tự nói lên tất cả và cũng đối mặt với những được mất trong các mối quan hệ một cách điềm tĩnh. Chúng ta đã thảo luận khá kỹ về những thăng trầm trong tình cảm, vậy nên hãy tạm dừng một chút trước khi tiếp tục. Tiếp theo, chúng ta sẽ so sánh đỉnh cao sự nghiệp của họ, ai thực sự là người không thể với tới. Hãy cùng xem xét những con đường sự nghiệp khác nhau của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong trong 2 năm qua. Triệu Lệ Dĩnh đã vô cùng chăm chỉ trong vài năm qua, hiếm khi nghỉ ngơi. Năm 2024, cô có 2 bộ phim rất quan trọng được phát hành, Sao Thế Kỷ 20 Sao và Sao Gió Thổi Nửa Mùa Hè Sao. Cô đã giành được giải thưởng Phi Thiên cho Sao Thế Kỷ 20 Sao và giải thưởng Bách Hoa cho Sao Gió Thổi Nửa Mùa Hè Sao. Khả năng diễn xuất của cô ấy thực sự không thể phủ nhận và các bộ phim của cô đã đạt được cả thành công về doanh thu phòng vé và được giới phê bình đánh giá cao. Cô ấy tiếp tục thử thách bản thân bằng cách đảm nhận vai chính trong các bộ phim truyền hình và những vai diễn này cũng được khán giả đón nhận nồng nhiệt. Vậy đâu là những tác phẩm nổi bật của Phong Sao Phong trong những năm gần đây? Trong những năm gần đây, các tác phẩm của anh ấy không còn ấn tượng như trước và sự phát triển sự nghiệp của anh ấy dường như kém ấn tượng hơn nhiều so với Chao Lia-hing. Cô ấy kín tiếng hơn và hiếm khi xuất hiện trong các dự án lớn. Đúng vậy, anh ấy trông có vẻ hơi mệt mỏi và sự khác biệt giữa hai người khá rõ ràng. Vậy, bạn nghĩ sự nghiệp của họ sẽ như thế nào trong năm tới? Chao Lia-hing sẽ tiếp tục thử thách bản thân và không ngừng tiến về phía trước. Cô ấy sẽ sử dụng các bộ phim và phim truyền hình thực tế với vai nữ chính mạnh mẽ để củng cố vị thế hàng đầu của mình. Cô ấy sẽ tự tin đối mặt với bất kỳ thay đổi nào trong ngành. Phong Sao Phong, mặt khác, có vẻ kín tiếng hơn và có vẻ bối rối. Anh ấy có thể chưa tìm được bước đột phá và chưa tạo được tiếng vang lớn. Có thể sẽ khó khăn để anh ấy trở lại vị trí trước đây. Khoảng cách phát triển giữa họ đang ngày càng rộng ra. Vậy, xét từ góc độ môi trường ngành công nghiệp nói chung, sự khác biệt trong sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thực Phong cho thấy thực tế gì? Thực tế là, Triệu Lệ Dĩnh đã tiến từng bước một. Sau đó, dựa vào sức mạnh và sự lựa chọn của bản thân, anh ấy liên tục thử thách bản thân và củng cố vị thế hàng đầu của mình. Nguồn lực, kỹ năng diễn xuất và tầm ảnh hưởng của anh ấy đều tăng lên đều đặn. Đúng vậy, anh ấy luôn rất ổn định. Mặt khác, Phong Thực Phong có thể đã gây được tiếng vang ban đầu, nhưng việc thăng tiến hơn nữa trở nên khó khăn hơn. Quỹ đạo sự nghiệp của anh ấy không rực rỡ như vậy. Sự khác biệt nằm ở mạng lưới quan hệ, nguồn lực, sự lựa chọn cá nhân và khả năng thích ứng với những thay đổi của ngành. Điều này dẫn đến sự khác biệt đáng kể trong sự nghiệp của họ. Hôm nay, chúng ta đã thảo luận rất nhiều về sự trở lại sự nghiệp và những thăng trầm cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thực Phong. Điều này cho thấy cuộc sống của mỗi người đều có nhịp điệu riêng. Chỉ cần bạn kiên trì,
bạn có thể làm chủ cuộc đời mình.